Xin chào các bạn, nếu các bạn muốn sử dụng AI để tự sáng tác nhạc, để giới thiệu về bản thân, để tạo bài hát tặng cho người khác, làm nhạc nền cho video theo chủ đề, bài hát giới thiệu trường lớp hay các thành viên của nhóm, tạo bài hát giáo dục dành cho trẻ em hay ôn tập bài học v.v. thì có rất nhiều công cụ tạo nhạc bằng AI như sau. Mỗi công cụ sẽ có đặc điểm và yêu cầu riêng, nhưng ở thời điểm hiện tại thì công cụ phổ biến nhất chính là Suno AI. Theo trải nghiệm của mình thì Suno AI được yêu thích bởi chất lượng bài hát được tạo ra rất giống thật, đặc biệt là ở giọng người hát khá cảm xúc và hỗ trợ phát âm chuẩn nhiều ngôn ngữ, trong đó có tiếng Việt. Vậy nên hôm nay mình sẽ hướng dẫn bạn cách thức sáng tác nhạc bằng AI với Suno AI nhé. Trước hết, đây là trang web của Suno AI. Hiện nay khi bấm tìm kiếm Suno AI thì dễ bấm nhầm vào một vài trang web mô phỏng khác không chính chủ, nên bạn có thể tham khảo đường link ngay ở phần mô tả của video này. Ngay ở trang chủ, bạn bấm Sign Up để đăng ký tài khoản. Cách nhanh nhất để bắt đầu là bấm ở đây để đăng ký bằng cách đăng nhập vào tài khoản Gmail có sẵn của bạn. Nhập email của bạn vào và chờ một chút. Thế là tài khoản Suno của bạn đã tạo xong. Ở trang chủ của Suno, sau khi đăng nhập, bạn sẽ nhìn thấy các mục giới thiệu những bài hát đã từng được tạo trên Suno AI, được phân theo thể loại nhạc, theo tác giả. Bạn cũng có thể bấm xem lời bài hát hay nghe thử. Ở mục Trending, bạn có thể lọc danh sách các bài hát đã tạo theo ngôn ngữ để tham khảo các ý tưởng sáng tác được yêu thích. Tài khoản của bạn vừa tạo sẽ có sẵn 100 credit để sử dụng. Với gói tài khoản này, mỗi ngày bạn sẽ được reset 50 credit mới, tương đương với việc tạo 5 bài hát mỗi ngày. Nếu bạn muốn sử dụng các tính năng sáng tác nâng cao hoặc dùng cho các mục đích thương mại hay dùng cho các nền tảng có chế độ kiếm tiền, thì hãy cân nhắc nâng cấp tài khoản. Nếu không có nhu cầu đặc biệt thì bạn dùng tài khoản miễn phí là cũng đủ rồi. Giờ để tạo bài hát mới, bạn bấm vào mục Create. Bạn lưu ý có hai cách để AI sáng tác nhạc. Bạn dùng mục Simple khi muốn tạo nhạc nhanh nhất. Bạn chỉ cần gõ câu lệnh vào đây. Bạn muốn tạo ra bài hát ngôn ngữ nào thì gõ câu lệnh ngôn ngữ đó. Muốn bài hát tiếng Việt thì gõ câu lệnh tiếng Việt. Ví dụ như mình yêu cầu Suno AI sáng tác một bài hát cho mình tự giới thiệu về bản thân với các thông tin như sau. Bạn cũng hãy bấm chọn mô hình tạo nhạc cao nhất hiện có, ví dụ như V4.0. Sau đó bấm Create để tạo nhạc. Chờ một chút và ở phía bên phải sẽ là hai bài hát Suno vừa tạo cho bạn. Suno sẽ luôn tự tạo ra hai phiên bản cùng lúc. Bạn hãy bấm vào từng phiên bản để nghe thử và xem lời bài hát. Trường đại học sư phạm một mái nhà. Như bạn thấy thì với cách này Suno sẽ tự động viết lời, mà có thể bạn sẽ không hoàn toàn thích lời bài hát đó lắm nhưng lại không tự điều chỉnh được. Vậy nên theo mình là nếu bạn muốn kiểm soát lời bài hát trước khi tạo nhạc thì hãy chọn chế độ custom. Bạn có thể dùng các công cụ AI khác như ChatGPT để yêu cầu tạo lời bài hát, để dán lời bài hát vào đây, hoặc là bấm chọn Write Lyrics, rồi chọn Full Song để vào cửa sổ sáng tác lời bài hát. Bạn gõ mô tả bài hát của bạn là về chủ đề gì, nội dung gì, phong cách nhạc như thế nào, dành cho ai, nhịp điệu cảm xúc ra sao. Chẳng hạn ví dụ của mình là bài hát tiếng Việt vui tươi cho trẻ học các từ vựng màu sắc bằng tiếng Anh Việt, lời hát có kèm nghĩa tiếng Việt của các từ. Rồi bấm tạo lời bài hát. Ngay lập tức Suno sẽ cho hai phiên bản lời bài hát. Bạn đọc qua thử xem phiên bản lời bài hát nào có vẻ ổn hơn thì bấm lựa chọn. Nếu bạn không thích cả hai thì chỉ cần bấm yêu cầu viết lại lời bài hát lần nữa đến khi nào có được bản lời bài hát mà bạn hài lòng thì thôi. Ví dụ mình chọn phiên bản này vì thấy gieo vần khá ổn. Lời bài hát đã được thêm vào. Bạn có thể xem lại lần nữa và nếu muốn sửa gì thì có thể tự điều chỉnh lại. Nhớ kiểm tra lại đã chọn mô hình tạo nhạc cao nhất hiện có hay chưa ở đây. Mục Style bên dưới là phong cách bài hát. Bạn có thể chọn một số từ khóa về thể loại nhạc, cảm xúc hay tính chất của bài hát. Ví dụ như thế này. Các từ khóa nên là tiếng Anh. Bạn có thể bấm xem các từ khóa gợi ý bên dưới. Nếu bạn không chắc lắm nên ghi gì thì có thể thử bỏ trống hoặc nhờ ChatGPT gợi ý. Bạn cũng không nên nhập quá nhiều từ. Sau đó bấm tạo nhạc. Trong một phút, Suno sẽ tạo ra hai kết quả bài hát cho bạn nghe thử. Green là xanh lá cây trên đồi, yellow là vàng như ánh nắng cười. Nào cùng hát. Khi tạo ra bài hát thì Suno cũng tự đặt tên tiêu đề và hình bì cho bài hát luôn. Nếu bạn muốn thay đổi thì bấm vào bài hát. Bấm vào đây rồi chọn Song Editor và Song Details để đổi tên bài hát, giới thiệu về bài hát, hình bì của bài hát. Nếu muốn lấy đường liên kết của bài hát này thì bạn chọn Share và Copy Link rồi gửi cho người khác. Hoặc bạn có thể bấm Download để tải xuống máy tính của bạn bài hát định dạng MP3. Một điều mình muốn chia sẻ thêm đó là không phải lúc nào kết quả đầu tiên của Suno cũng khiến bạn hài lòng. Nên nếu chưa thích giai điệu, tiết tấu của bài hát thì cũng tiếp tục yêu cầu tạo ra các phiên bản khác đến khi nào bạn thấy hài lòng.
Nếu chất lượng giọng hát vocal không được tốt cho lắm thì bạn có thể bấm ở đây để thử lại với mô hình cao hơn, ví dụ như V4.0 thay vì V3.5 để xem giọng hát có hay và chuẩn hơn hay không. Ngoài ra, nếu bài hát đã tạo có thời lượng ngắn hơn nhu cầu hay sở thích của bạn thì bạn hãy bấm Extend để Suno tiếp tục sáng tác thêm tiếp nối vào phiên bản đã có để bài hát của bạn dài hơn. Một tính năng nâng cao khá thú vị của Suno đó là như bạn thấy hiện giờ các bài hát đã tạo ra đều là giọng hát của AI. Nếu bạn muốn AI dùng dữ liệu là giọng của chính bạn để hát những bài hát này thì sao? Vậy thì ở mục thư viện cá nhân, hãy chọn vào đây Upload Audio để tải một đoạn thu âm giọng bạn hát vào đây. Phần ghi âm đó chỉ nên dài dưới 60 giây hoặc Suno sẽ yêu cầu cắt ngắn lại. Sau khi Suno nhận diện giọng của bạn xong thì bấm tiếp tục, đặt tên mẫu giọng và xác nhận. Để tạo bài hát dựa trên dữ liệu giọng này, bạn bấm Extend và bạn sẽ được chuyển hướng đến giao diện sáng tác lời bài hát giống như mình vừa hướng dẫn. Cách thức ghi câu lệnh hay tạo lời bài hát thì cũng giống như vậy thôi, nhưng giờ sẽ dựa vào mẫu dữ liệu là giọng của bạn. Chẳng hạn mình chọn custom và chọn để nhập yêu cầu tạo bài hát, ví dụ là bài hát dành cho trẻ em chạy về tín hiệu đèn giao thông. Chọn một option là bài hát mà bạn thích hơn, cài đặt vài từ khóa về phong cách, rồi bấm tạo bài hát. Đợi một lúc rồi đợi nghe kết quả. Sẵn sàng bước khi đèn xanh lên, đỏ rừng vàng chờ xanh ta đi, an toàn giao thông luôn nhớ khi. Ở thời điểm hiện tại thì tính năng này chỉ mới phát triển nên kết quả bài hát được tạo ra có thể sẽ không giống với giọng của bạn cung cấp lắm. Trong tương lai nó sẽ càng ngày càng hoàn thiện hơn. Như vậy vừa rồi là cách thức sử dụng Suno rất dễ dàng để sáng tác nhạc bằng AI. Còn các tính năng nâng cao khác nữa mình sẽ giới thiệu trong video khác nếu bạn quan tâm. Nếu bạn xem video này và đã tạo ra được sản phẩm của bạn thì hãy chia sẻ ở phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.